sau đây là bài thơ Lụt Bão Lụt Miền Trung của tác giả Phùng Trung Chính qua giọng ngâm của Thanh Hương. Xin mời các thi hữu cùng anh chị em thưởng thức. Miền Trung bão lụt thiên tai, dân nghèo sơ xác nổi trôi thành dòng, người mất con, vợ mất chồng, ông già bà lão khóc ròng xót thương. Lũ lụt bao phủ phố phường, làm nên bao nỗi đoạn trường tan thương. Bà con mất của ruộng vườn, heo gà bò chó không còn chết theo. Số nghèo sao mãi cứ theo, nhà thì lũ quân xác trôi đồng bào. Khi nào và đến khi nào văn minh tiến bộ, lẽ nào chết oan? Làm sao giúp đỡ dân làng, cho dân thoát cảnh lầm than đói nghèo? Chẳng lẽ lại bó tay sao, đê điều bao phủ, lẽ nào thế kia? Bao năm không biết thật an, làm sao chống lũ nước nhà an cư? Oán trời trách bão lụt ư, thiệt là thất đức giá mù sáng.